Xem những cái video về sóng thần thì rất là khủng khiếp rồi. Nhưng bạn có biết sóng thần lớn nhất thế giới sẽ cao đến mức nào? 524 mét. 524 mét là một con số khủng khiếp. Cứ nhìn vào tòa Landmark 81 ở thành phố Hồ Chí Minh thì tòa này cao khoảng 461 mét, cao nhất Việt Nam rồi. Mỗi lần đứng dưới chân nó mà nhìn lên thì chúng ta đều thấy mỏi hết cả cổ. Thế mà bây giờ tưởng tượng có một bức tường bằng nước vươn cao hơn cả cái nóc của tòa nhà đó. Và nó không phải là một biển nước trong xanh như trên TV, nó là một bức tường đen ngòm. Trong dòng nước khổng lồ đặc quánh đầy bùn đất, nó cuốn theo hàng vạn thân cây cổ thụ to bằng vòng tay của mấy người ôm. Nó mang theo những tảng đá lớn bằng cả một ngôi nhà. Bức tường nước đó che kín cả bầu trời. Nó đổ ập xuống với sức mạnh kinh hoàng, san phẳng mọi thứ trên đường đi. Và trước cái cơn sóng thần lớn như vậy, có ai sống sót hay không? Câu trả lời rất thú vị, có những điều kỳ diệu đã xảy ra. Chắc bạn đang nghĩ đây là kịch bản của một bộ phim thảm họa Hollywood. Nhưng không, đó là sự thật 100%. Nó là một sự kiện lịch sử đã được các nhà khoa học trên toàn thế giới ghi nhận. Chuyện này xảy ra vào một đêm mùa hè năm 1958. Địa điểm là một vùng vịnh nhỏ bé, hẻo lánh mang tên là Lituania, nằm ở vùng đất băng giá Alaska của nước Mỹ. Tại đây, thiên nhiên đã nổi giận và kết quả là con người phải chứng kiến một cơn sóng thần cao nhất, khủng khiếp nhất từ trước cho đến nay. Để hiểu rõ ngọn ngành của câu chuyện này, chúng ta phải nói một chút về cái vịnh mang tên là Lituania này. Vịnh này không giống như những bãi biển kiểu như là Vũng Tàu hay Nha Trang của chúng ta. Nó là một cái vịnh rất là sâu, nằm kẹp giữa hai dãy núi cao và người ta gọi đây là một vịnh hẹp. Cứ hình dung cái vịnh này mang hình dáng của một cái phễu hay là một cái ống nước khổng lồ bị bịt kín một đầu. Nó dài khoảng 14,5 cây số, chỗ rộng nhất cũng chỉ khoảng hơn 3 cây số một chút. Nước ở đây rất sâu, có chỗ sâu tới hơn 200 mét. Bao quanh mặt nước là những vách núi đá dựng đứng rất kiểu của Alaska. Nhìn từ xa thì nơi này giống như một bức tranh thủy mặc tuyệt đẹp. Nước phẳng lặng, núi non hùng vĩ, nhưng càng đẹp thì có lẽ là càng độc và càng hiểm. Nơi này thực chất là một cây bẫy hoàn hảo của tự nhiên. Từ ngày người xưa, người dân da đỏ bản địa sống quanh vùng này đã có cảm giác sợ hãi nơi đây. Họ lưu truyền một câu chuyện thần thoại rất rùng rợn. Họ bảo nhau rằng dưới đáy của vịnh này có một con quái vật biển khổng lồ đang ngủ đông. Bất cứ ai bơi thuyền vào làm ồn thì con quái vật này sẽ tỉnh giấc. Nó sẽ há cái miệng to như một cái hang, quẫy đuôi làm nước rung bần bật và nuốt chửng mọi thứ. Thực chất con quái vật đó chính là những trận lở đất và sóng thần đã từng xảy ra từ xa xưa. Sự nguy hiểm của vùng vịnh này là có thật. Vào năm 1786, một đoàn thám hiểm của Pháp đi thuyền vào đây do nước chảy quá xiết và địa hình hiểm trở. 21 người đã bị sóng cuốn trôi không để lại một dấu vết. Và cái vịnh xinh đẹp này giống như một quả bom nổ chậm, nó chỉ chờ đúng thời điểm để phát nổ. Vậy tại sao chỗ này lại hay có thảm họa? Lý do thì nằm ở dưới lòng đất. Lớp vỏ của trái đất chúng ta không phải là một khối liền mạch. Nó giống như một quả bóng được chắp vá bằng nhiều mảnh da khác nhau. Khắp nơi có những vết nứt khổng lồ. Vùng vịnh này xui xẻo nằm ngay trên một vết nứt như vậy. Người ta gọi đó là đứt gãy Fairweather. Ngày 9 tháng 7 năm 1958, lúc đó khoảng 10 giờ 15 phút tối. Trời mùa hè Alaska chạng vạng tối và tương đối là mát mẻ. Mặt nước ở trong vịnh êm du. Hôm đó có 3 chiếc thuyền đánh cá nhỏ đang thả neo nghỉ ngơi ở gần cửa vịnh. Những người ngư dân trên thuyền đang chuẩn bị đi ngủ và không ai biết rằng ngay dưới chân họ, trái đất đang chuẩn bị nổi dậy. Một trận động đất mạnh 8,3 độ Richter đã bùng nổ. Sức mạnh của nó lan tỏa khắp nơi. Nhưng động đất mới chỉ là màn dạo đầu. Thảm họa thực sự bây giờ mới bắt đầu xuất hiện. Ở tận cùng của cái vịnh hình phễu này có một vách núi đá dựng đứng. Nó nằm chót vót ở trên cao. Trận động đất đã làm một việc kinh hoàng. Nó cắt đứt phần chân của vách núi này và toàn bộ cấu trúc đá bị vỡ vụn. Ngay lập tức một mảng núi khổng lồ đứt lìa ra và rơi tự do xuống mặt nước ở bên dưới. Bạn hãy cố gắng để tưởng tượng độ lớn của khối đá này. Các nhà khoa học ước tính nó có thể tích khoảng 30 triệu khối. 30 triệu khối đá thì nặng như thế nào? Hãy nghĩ đến hàng chục nghìn chiếc xe tải loại siêu trọng cùng nhau đổ đầy đất đá xuống một cái hố. Khối lượng khổng lồ đó lao từ độ cao gần 1 cây số thẳng xuống vùng nước ở bên dưới. Vận tốc rơi của nó nhanh như một chiếc máy bay phản lực. Và chuyện gì đến cũng phải đến. Một cú va chạm mang tầm vóc hủy diệt đã xảy ra. Đất đá, cây cối, cỏ dại, tất cả đều bị bóc sạch như người ta cạo râu. Dòng nước vươn lên đến điểm cao nhất, đó là 524 mét. Đây chính là kỷ lục tuyệt đối của tự nhiên mà chưa có thảm họa nào phá vỡ được. Và chúng ta cũng không mong có thảm họa nào phá vỡ được. Sau khi chạm đỉnh 524 mét, khối nước này bắt đầu rơi xuống trở lại. Và khi đối diện với cái chết, con người mới thấy mình thật nhỏ bé vô cùng.
Một trong 3 chiếc thuyền đánh cá đó có một người đàn ông tên là Howard Ulrich. Đi cùng với ông là cậu con trai nhỏ 7 tuổi có tên là Sonny. Hai cha con đang ngủ say bị đánh thức bởi âm thanh rung động của trận động đất. Nhưng một phép màu khó tin đã xuất hiện. Thay vì nhấn chìm chiếc thuyền, hình dáng kỳ lạ của con sóng đã giữ chiếc thuyền thăng bằng ngay trên đỉnh của con sóng. Nó chở chiếc thuyền bay vút lên cao, trượt đi trên ngọn sóng như một người lướt ván chuyên nghiệp. Khi sức mạnh của ngọn sóng đi qua, nó ném chiếc thuyền rơi phịch xuống vùng nước an toàn. Hai cha con này mới mở mắt ra, toàn thân ướt sũng, run rẩy nhưng mà họ vẫn còn sống. Mạng sống của họ được giữ lại một cách vô cùng thần kỳ. Câu chuyện thứ hai thậm chí còn khó tin hơn. Vợ chồng ông Bill và bà Vivian đang ở trên một chiếc thuyền khác gần đó. Khi con sóng khổng lồ nhào đến, nó không hất họ trượt trên mặt nước. Nó bốc thẳng chiếc thuyền của họ lên không trung. Và ngọn sóng mang theo con thuyền bay vọt lên một mũi đất trồng đầy cây cổ thụ. Con sóng đã mang họ vượt qua cả khu rừng đó rồi mới ném chiếc thuyền xuống vỡ tan tành. Hai vợ chồng bị văng ra xa, rơi tõm xuống dòng nước lạnh ngắt. Đó là hai câu chuyện may mắn, nhưng số phận lại không mỉm cười với hai người trên chiếc thuyền thứ ba. Họ nằm ngay trên đường đi tàn khốc nhất của ngọn sóng. Bức tường đó đã đập nát con thuyền của họ, nuốt chửng cả hai người vào lòng vịnh sâu thẳm. Cho đến tận bây giờ, không ai tìm thấy dù chỉ là một mảnh áo hay một khúc gỗ nhỏ từ con thuyền xấu số đó. Lời nguyền quái vật của vùng vịnh này một lần nữa trở thành hiện thực đáng buồn. Chúng ta ngồi đây, nghe lại cái câu chuyện từ năm 1958 như một giai thoại xa xôi. Nhưng mà thiên nhiên không bao giờ ngủ yên. Bài học từ vùng vịnh Alaska vẫn còn nóng hổi và mang tính cảnh báo cực kỳ cao cho đến thời đại của chúng ta ngày nay. Thật may là nó diễn ra ở Alaska chứ không phải một vùng đông dân nào khác. Bạn xem tin tức hàng ngày chắc cũng biết, trái đất của chúng ta đang nóng lên, thời tiết ngày càng khắc nghiệt và cũng khó lường. Hiện tượng trái đất ấm lên làm cho những dòng sông băng khổng lồ ở hai đầu Nam Cực và Bắc Cực đang tan chảy với tốc độ chóng mặt. Băng tan ở tận tận đâu thì liên quan gì đến núi sập và sóng thần? Có đấy các bạn ạ, nó liên quan mật thiết là đằng khác. Ở những vùng đất lạnh giá như Alaska và Bắc Âu, có rất nhiều sườn núi dốc nằm ngay sát mặt nước. Hàng triệu năm qua, những vách đá này đứng vững được là nhờ có các khối băng khổng lồ đóng vai trò như những trụ bê tông kiên cố, chèn chặt vào các khe nứt giữ cho đá không bị trượt xuống. Bây giờ khi mà trời nóng lên, khối băng đó tan thành nước và chảy đi mất. Vách núi bỗng nhiên mất đi chỗ dựa vững chắc, trơ trọi, suy yếu và chứa đầy những vết nứt khổng lồ. Chỉ cần một sự rung lắc nhẹ của vỏ trái đất hay thậm chí là sức nặng của chính bản thân khối đá đó thì toàn bộ cả sườn núi sẽ ập xuống mặt biển bất kỳ lúc nào. Các nhà khoa học hiện nay đang liên tục quan sát hàng loạt những khu vực như vậy. Họ gọi đó là những quả bom nổ chậm của tự nhiên. Nguy cơ về những siêu sóng thần xuất phát từ đất lở đang rình rập rõ hơn bao giờ hết. Không ai đoán trước được khi nào thảm họa sẽ lặp lại. Nhưng chắc chắn rồi, nó có thể xuất hiện vào bất kỳ một ngày nào. 524 mét, con số đó đã trở thành một cột mốc bất hủ trong lịch sử ngành địa chất và khí tượng học thế giới. Con người chúng ta rất giỏi, chúng ta chế tạo ra đủ mọi thứ. Chúng ta xây dựng những thành phố sầm uất, chúng ta chinh phục không gian lặn sâu xuống tận đáy biển. Và đôi khi những thành tựu vĩ đại đó làm cho chúng ta ảo tưởng rằng mình có thể làm chủ được thiên nhiên, có thể chế ngự được trái đất. Nhưng thảm họa vào năm 1958 giúp cho con người thức tỉnh một sự thật hiển nhiên. Đó là thiên nhiên mới là vị chủ nhân đích thực của hành tinh này. Sức mạnh của tự nhiên là vô biên, là không thể kiểm soát và không thể đoán được. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.